Cái nhìn next stop của Mỹ đi, người ta hướng cái người mẫu của là đi theo những cái hướng là high fashion đi, là hạn chế phải đưa cái tôi của mình quá nhiều vô sàn diễn. Ý nghĩ như sao? Cái tôi của mình đúng là những động tác tay chân đi thì không nên hạn chế, bởi vì ngày xưa có khoảng 20 năm trước thời trang thế giới hay diễn rất là diễn cái cá nhân là diễn rất nhiều, diễn tay diễn chân, giống như mình những năm 10 năm về trước chẳng hạn, đó là hơi over. Thì bây giờ họ thiết chế lại, vô tình họ làm những cái dàn người mẫu nó hơi giống robot. Ai cũng giống ai, bạn nào ra cũng giống nhau. Ngay vậy, nhưng mà tính ra người mẫu của họ cái lại gọi là vedette, họ những người có chất, nó luôn luôn có những cái riêng trong cách diễn, trong bước đi. Nhưng mà nếu Yến nói vậy á thì nó chỉ dành cho những người mà gọi là first face hoặc là vedette thôi, thì họ có quyền làm như vậy. Không, thật ra chẳng hạn như nếu một người mẫu tôi diễn ở giữa nhưng mà tôi diễn bằng rõ ràng, tôi diễn tôn trọng bộ đồ, ý nó không cần phải diễn cá nhân quá nhiều, mình diễn bằng thần thái. Thì nếu bạn là một người mẫu có chất, bạn cái gì bạn diễn có tâm, thì một ngày nào đó chắc chắn bạn sẽ lên vị trí kia. Bởi vì nhà thiết kế sẽ nhìn ra được điều đó mà. Mình chứng rõ ràng nhất là cái show vừa rồi như anh Đỗ Mạnh Cường đi, nếu cái đầm nó không diễn như vậy thì chắc chắn anh sẽ đi luôn cái đầm. Phải diễn như thế, bởi vì cái đầm bay rất là bay, mình phải diễn cho người ta thấy được là cái đầm rất là bay bổng. Quay lại next stop nè, theo Yến thấy thì so sánh với cái next stop của Mỹ á, cái Việt Nam của mình nó đã làm được cái điều mà gọi là tôn trọng được cái bản gốc không, hay là phá hỏng banh cái bản gốc rồi? Yến thấy về chương trình next stop khá là bám sát ở cái bản gốc, ở những điểm về mặt thử thách. Về thử thách thì luôn luôn là những thử thách đề ra cho người mẫu. Đối với mùa này thì Yến cảm thấy là nó khá là bám sát bản gốc. Cái drama ở trong nhà chung của Việt Nam của mình với bản gốc, Yến thấy nó giống, có tôn trọng bản gốc không, hay là ở đây mình làm quá? Nói thật nha, cái mình cảm nhận á, về ở bên phương Tây á, họ cái sống thoáng quen rồi, ngay cả người bình thường cũng vậy. Người bình thường họ có những cái giao tiếp rất là dễ gần, họ rất là thoải mái, họ không có quá ư là kiểu cách. Đúng. Họ không phải là nó vậy. Đúng rồi, rất là fun, rất là và thoải mái, welcome lắm. Và đôi khi Việt Nam mình cũng đang dần dần hướng theo cái đó, nhưng mà vẫn không thể nào mà bỏ đi những cái giá trị văn hóa truyền thống xưa kia, xưa cũ. Cái cách mà giao tiếp á, họ luôn luôn là phải có cái gọi là phải giữ thể diện, phải có cái mặt từ từ rồi quy chuẩn, quy cách. Nếu mà ngồi phải thế này thế kia thì vô tình những cái mà chửi nhau, đánh nhau bị hơi quá so với người xem, mặc dù người ta cũng muốn coi những cái đó chứ phải không. Mặc dù họ cũng trông chờ những cái drama, những cái gì đó nó ngoài cái sức tưởng tượng của họ để họ xem, nhưng khi mà cái ngoài sức tưởng tượng đó nó đi hơi quá chẳng hạn, hoặc là nó bị lố chẳng hạn, thì bắt đầu quay sang chửi, thì sẵn sàng dùng những cái lời nói rất là tệ hại để chửi và phán xét. Đôi khi nhưng mà phán xét đó nó hơi quá, hơi nặng. Nhưng mà Yến là khán giả, Yến thích xem những phần gì trong cái next stop? Cá nhân Yến, nếu Yến là khán giả thì chắc chắn Yến chỉ thích xem những phần chuyên môn, và nhất là phần loại. Nó sẽ có nhiều cái hay. Về những cái nhà chung, Yến nghĩ là bởi vì một tập sẽ quay trong rất nhiều ngày và lên sóng chỉ có khoảng 15 phút cho một phần đó. Thử hỏi mười mấy ngày mà đem ra chắc lọc cũng như những cái mấy ngày á, có chuyện để nói không? Chắc chắn có chuyện để nói. Cô ấy nói với tôi với bộ mặt rất là kênh kiệm. Chị lấy cái giường đó nha, cái sân này cũng phải. Chị chẳng có quyền gì mà chị lấy cả khi ở trong phòng này. Ủa? Nhưng mà chị là một lãnh đạo chung, xin lỗi nha. Nếu mà chị là người tử tế thì chị phải nói là các em cho chị mượn chứ không phải là chị lấy, chị có quyền gì mà chị lấy. Cái bây giờ nếu một tập quay trong một ngày cho nhạc và bao nhạc luôn á, tại vì một ngày không thể nào nói lên tất cả mọi thứ. Thì Yến thấy cái The Face là cái chương trình mà đang gọi như là đặt lên cán cân của Next Top Model All Star. Thì tại sao The Face năm nay lại không có một cái gọi là drama gì quá nổi trội, mà thật ra người ta nói là còn quá nhạt? Thì Yến nghĩ sao? Yến nghĩ là do cái lượng thí sinh. Tại vì đối với những người mẫu mà nó điên hơn người bình thường. Người nghệ sĩ đó nói chung á thì vẫn trong người cái tố chất là điên, và phải điên mới làm nghệ thuật được. Thì cái điên nó vô tình khi mình 13, 14 cái điên ở chung với nhau thì nghĩ đi, có phải sẽ bộc phát là những cái là không thể tưởng tượng được không? Thì chắc chắn những cái không tưởng tượng đó nó sẽ đi, có những cái nó ở trong tầm kiểm soát, những cái vượt ngoài tầm kiểm soát. Thì cái vượt ngoài tầm kiểm soát chắc chắn sẽ bị nhắc nhở. Còn đối với những cái comment hay là những cái dư luận họ là bảo là tại không đuổi lại thẳng cổ, thì bây giờ nếu như mà đuổi thì ok, đuổi hết một lần 5-6 đứa thì sau đó chương trình dẹp đóng sớm, không gì coi nữa, không gì để coi nữa, đúng không? Đồng ý không? Nếu mà để đuổi hoặc là công bằng á thì đuổi hết một đám luôn. Tại đứa nào cũng trong đa hết. Đúng rồi, đứa nào cũng có chen vào phần đó mà. Rồi sau đó là không loại, mọi người lại bảo ôi diễn này nọ kia là không loại để đủ tập này nọ. Cái gì cũng hay nói được. Nếu mà The Face năm sau mà mời Hoàng Yến thì Hoàng Yến muốn ngồi cùng hàng với lại những ai? Chắc chắn Yến sẽ muốn ngồi cùng với những người ngang thời với mình, hoặc những đàn chị của mình.
thế thôi, chứ mình không bao giờ muốn ngồi với Ví dụ như trong những người Anh mà em. ngang thời với lại Yến thì hình như bây giờ còn Thanh Hằng là còn hoạt động. ngồi không có thể hàng chẳng hạn, hay những người bạn chị của mình rất thích ngồi chung. Nhưng mà Yến nghĩ là Yến với Thanh Hằng sẽ có những cái điểm khác biệt gì, nhưng mà đang mang đến những cái màu gì khác biệt không? Còn những người không an toàn sẽ luôn nhận được những hai hướng, một là được tích cực, hai sẽ dễ bị chửi hơn. Thì Yến luôn luôn chấp nhận là người không an toàn. Chị Hằng thì luôn luôn làm trong phạm vi an toàn, và cái an toàn đó đối với chị Hằng là một cái thật sự lựa chọn thông minh. Bởi vì cá nhân mình có rất nhiều người khuyên mình là tại sao không như thế, nó sẽ đem lại rất nhiều cái lợi cho mình về mặt quảng cáo nè, hay là về những về mặt rất quan hệ nè, nhưng mình vẫn không chọn cách đó, bởi vì cá nhân cái tính nó vậy rồi, không chịu ngồi ở yên chỗ được. Nói về dàn diện mẫu trẻ bây giờ nè, thì theo Yến là có một cái tên nào Yến cảm thấy là hội đủ yếu tố sắc tóc có thể trở thành một siêu mẫu của thời bây giờ? Để gọi là hội đủ yếu tố thì rất nhiều bạn hội đủ yếu tố, nhưng đa số vẫn còn thiếu chút xíu. Các em đều bị thiếu chính là cái sự siêng năng, mà cái sự cảm nhận, siêng năng tìm những cái khác của mà những người nước ngoài đã từng làm được mà bản thân mình không làm được. Họ thiếu những cái đó, họ thiếu sự cạnh tranh đối với nước ngoài á. Cạnh tranh trong nước cạnh tranh làm gì? Nghĩa thiệt á, cạnh tranh trong nước chả gì để cạnh tranh á. Hồi xưa Yến có từng nghĩ là cái thời của mình đáng lẽ là mình cũng chuẩn bị để có một cái vóc dáng kiểu rất là mảnh khảnh để tấn công thị trường nước ngoài. Thật ra cái mà Yến nghĩ khi mà Yến có một dáng mỏng mảnh khảnh không phải là Yến tấn công về nước ngoài đâu, mà là Yến thỏa mãn bản thân của Yến trước. Tại vì mình rất thích ốm, cá nhân mình chỉ muốn chọn nhìn những người mẫu ốm của mình thôi, cái điều muốn chảy nước miếng luôn á. Thèm lắm. Nhưng mà cái gì nó khắc nghiệt quá. Những bạn trẻ đi cứ nghĩ là làm người mẫu là phải kiểu phải ốm thì là ốm, mà bây giờ nếu mà bị lỡ mà che mập một cái Thì nè, ốm xong đã, ốm nè, mọi người kêu ốm quá, thấy ghê quá, xong rồi chiều lòng mọi người mập lên, chửi mập quá vậy chị, rồi mọi người hốt không độ vậy chị. Đó mình nghĩ là biết gì xưa mày bảo ốm, ủa sao mà mập thì cực chứ ai cực. Mà cơ bản là gì mập thì dễ, ốm nó có dễ đâu. Mình hối hận, đó là sự hối hận lần đầu tiên trong cuộc đời này. Bây giờ quyết tâm là nếu ai nói gì cũng kệ, không nghe nữa, mình thỏa mãn mình được rồi, mình thấy mình ốm là được rồi. Bây giờ có một cái thử thách cho Yến nói chuyện hay quá, dễ thương quá. Tư vấn tâm lý bây giờ chưa? Cũng có sơ sơ mà tôi lớn xong người ta khùng hơn nữa mà. Yến sẽ làm chị Mã Lệ Phi Xuân. Well. Chị Mã Lệ Phi Xuân ơi, em hiện tại cao 1m50, em ước mơ trở thành siêu mẫu như chị Võ Hoàng Yến. Em phải làm sao? Chị Mã Lệ Phi Xuân hãy tư vấn cho em với. Chị nghĩ em thi rất được luôn. Được, nhưng mà chị nào biết có rất là ru nữa. Không biết nữa, cái qua nước ngoài kiếm mùa đó. Chứ bây giờ 1m50 mà mình làm siêu mẫu chắc có cùng lắm, chứ có thể làm chụp ảnh từ đây lên thôi. Nếu mà đẹp. Chứ còn người mẫu thì diễn chết thôi. Siêu mẫu khó lắm. Nặng lại được hơn. Tiếp theo, có phải tình yêu phải đi liền với tình dục? Em và bạn trai em yêu nhau được 3 năm. 3 năm học cao đẳng, bạn trai em đối xử với em rất tốt, yêu thương, chiều chuộng em. Em muốn gì anh ấy đều làm cho hết. Giờ bọn em đều có công ăn việc làm ổn định, mỗi người làm mỗi nơi nhưng vẫn hay về thăm em và hỏi thăm em này nọ. Cách đây không lâu, bạn trai em ngỏ ý muốn làm chuyện ấy với em, nhưng em không đồng ý. Cuối cùng là chia tay. Có đáng tiếc hay không? Thì bây giờ chị nói đơn giản thôi, tình yêu chắc chắn phải có tình dục, nhưng có tình dục thì chắc có tình yêu, nó dễ hiểu rồi đó. Vậy có đáng tiếc không? Tiếc chứ, tại chứ sao em cũng phải làm thôi. Chứ sao có làm thôi. Thật. Đấy, em sinh con cũng phải làm mà. Không, bây giờ cách sinh con không cần mới làm. Vậy thôi em cũng lạ quá. Nếu là chị Mã Lệ Phi Xuân thì chị làm liền. Đúng rồi. Ok, không có đợi. Ngại gì. Em 18 tuổi Tụi tôi về anh em. nhưng thích chị kia 25 tuổi. Chị hãy bày cách giúp em cưa đổ chị ấy đi. Trời ơi, khó ha. Chị xưa giờ chị quen là toàn bạn trai lớn tuổi hơn chị thôi, chứ chị không bao giờ quen bạn trai nhỏ hơn chị, kêu chị có kinh nghiệm lắm. Mà muốn cưa một chị lớn tuổi hơn mình, chắc chắn là phải lớn tuổi hơn chị ấy. Một người phụ nữ 25 tuổi thì cũng chưa phải là cái độ tuổi gọi là quá lớn tuổi để mà em quá già chẳng hạn. Thì chắc chắn là họ vẫn cần một người đàn ông nào đó trưởng thành hơn. Chị nghĩ là em phải là một người đàn ông rất chín chắn, trưởng thành và có một cái gọi là cái sự chia sẻ. Không cần phải nói nhiều, nhưng những cái mình làm á sẽ là những cái mà để cô ấy rung động. Nếu Mã Lệ Phi Xuân bị một em nhỏ tuổi hơn, Đầu tiên không tôi thú từ đi rồi đó. bỏ đi. Chứ không có ý. Tại sao vậy? Gọi là nguyên tắc của mình là như vậy rồi. Mặc dù nguyên tắc đôi khi thấy nó có không mọi người sẽ khó tính vậy. Nhưng nguyên tắc của tôi như vậy. Tôi không thích người nhỏ tuổi hơn tôi vậy thôi. Và những người quá lớn tuổi hơn tôi cũng thích luôn. Ok. Cái già là thích rồi đó. Thích vừa vừa đúng không? Vừa. Bởi vậy tới giờ đúng không? Lỡ mà Yến yêu một bạn nào đó,
Sau mới phát hiện ra là nhỏ tuổi hơn Yến. Ừ. Có hỏi từ trước không? Có chứ, nặng hắn lắm. Phải hỏi không? Ừ, đúng rồi. Lên xe máy. Lỡ nó nói sao? Ai biết, lúc đó mà hầu như chưa ai nói xạo chứ á. Ghét nhất cái luôn á, cắm thù cái đắng luôn á. Là nó lao. Ok. Cảm ơn chị Mã Lệ Phi Xuân, tư vấn tâm lý, dễ thương. Và thường thường ai tư vấn tâm lý Yến Thông cũng khùng hơn, không tỉnh ra. Hẹn gặp Mã Lệ Phi Xuân lại lần sau.